Xin chào anh chị và các bạn thân mến. Cảm ơn quý anh chị và các bạn đã luôn ủng hộ Gatiki và lắng nghe Chun Quần chia sẻ. Vâng, thưa anh chị và các bạn, trong video ngày hôm nay thì em Chun sẽ giúp anh chị xử lý một cái lỗi trong cái khi mà chúng ta sử dụng cái web WordPress. Thì trong cái video này anh chị em sẽ biết được cách xử lý cái lỗi như sau. Thì em bây giờ ví dụ em có một cái trang web như thế này, hoangnhientv.com. Thì anh chị khi mà truy cập website thì anh chị sẽ thấy một cái lỗi ứng dụng, đó là trang web này hiện không hoạt động, Hoàng Nhiên TV không thể xử lý yêu cầu này, và nó báo là lỗi là HTTP error 500. Thì cái lỗi này thì em đã có một cái video chia sẻ với anh chị và các bạn ở trên YouTube rồi. Anh chị và các bạn có thể tìm copy cái lỗi này. Thì riêng một cái lỗi này thôi, nhưng mà có rất nhiều các cái trường hợp nó xảy ra, thì anh chị copy cái từ khóa này nhé, anh chị đánh từ khóa này thì nó sẽ ra cái video của em ở trên top này. Đó. Thì anh chị và các bạn có thể xem, vì cái video này thì em xử lý là cái lỗi HTTP error 500 này nó dẫn tới cái web bị lỗi là do là khi chúng ta dùng cái tiện ích nó bị xung đột với nhau. Đấy, thì đây là một cái nguyên nhân nhé. Thì anh chị có thể xem video này. Thì chúng ta cứ test từng cái một. Nhưng hôm nay em sẽ chia sẻ cho anh chị và các bạn cái cách để chúng ta phát hiện lỗi là do đâu. Chúng ta sẽ bật tính năng ra làm sao nhé. Thì đầu tiên anh chị phải truy cập vào cái quyền quản trị hosting của anh chị, và chúng ta bật cái tính năng đó lên để nó phát hiện lỗi là ở đâu cho chúng ta, thì chúng ta mới xử lý được nó chính xác hơn, đúng không ạ? Thì bây giờ anh chị và các bạn là hoangnhientv .com này, cpalen. Ví dụ anh chị mà dùng hosting của Haucahot thì anh chị hãy truy cập bằng cái đường dẫn như thế. Sau đó thì chúng ta chọn vào cái tài khoản của chúng ta thôi. Sau đó chúng ta đăng nhập. Khi vào đến đây rồi thì anh chị hãy kéo xuống. Đây là cái trang quản trị hosting của Haucahot nhé. Anh chị nào dùng Haucahot thì em đã có một cái video hướng dẫn chi tiết về cái hosting của Haucahot. Hiện nay nó là một trong những cái hosting mà đứng đầu về cái việc là dung lượng cũng như là giá cả và cái tiện ích rất là ok. Thì anh chị có thể xem cái video này. Để em chia sẻ cái video này ở trên kênh Gatiki rồi. Ví dụ như là anh chị đánh là hosting giá rẻ, thì đây anh chị sẽ thấy một cái video là hướng dẫn mua hosting tốt nhất giá rẻ này. Hoặc anh chị có thể truy cập vào thẳng kênh Gatiki hoặc website Gatiki, thì em đều cập nhật ở trên đó nhé. Anh chị có thể xem và nắm được các cái tiện ích. Chúng ta hãy chọn vào cái phần menu software này cho em Chun. Sau đó chúng ta chọn select PHP version. Đó. Thì chúng ta chọn vào đây nhá. Thì để chúng ta bật cái tính năng nó phát hiện lỗi website của chúng ta. Thì sau đó anh chị chọn vào cái phần switch to PHP option này. Đấy, anh chị chọn vào đây. Anh chị chọn vào đấy nhá. Sau đó thì chúng ta nhìn thấy cái dòng lệnh là display error này. Đó, nó đang có một cái chữ ập này, đúng không ạ? Thế thì anh chị kích cái tính năng này cho nó về chế độ on. Chúng ta kích vào và chọn on, sau đó ấn apply. Ấn apply và chúng ta ấn save nhá. Anh chị ấy xong rồi ấn save nhá. Đó. Ấn save thì nó lưu lại đây, nó lưu lại này. Thì anh chị nhìn thấy rồi thì chúng ta bắt đầu vào cái website của chúng ta ấn F5 cái. Đó. Thì lúc này thì website này nó sẽ báo lỗi. Đây, nó là báo lỗi là do là chúng ta là cái file này, đúng không ạ? Đấy, đường dẫn này, nó bị lỗi cái đường dẫn này là file wconfig này, php này. Đấy, tức là lúc chúng ta chỉnh sửa ấy, thì là chúng ta sẽ đã làm bị lỗi. Thì nó báo là ở dòng 2 nha anh chị nhé. Nó báo là ở dòng 2 này. Đấy. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ mở cái hosting cái file đó. Thì anh chị làm ở trên website hoangnhientv.com thì chúng ta sẽ chỉnh ở hoangnhientv.com nhé. Thì muốn chỉnh thì anh chị vào phần file này, sau đó chọn file manager. Đó. Anh chị chọn vào phần này giúp em Chun nhé. Đây là cái website mà chúng ta khi mua hosting ấy, thì nó sẽ mặc định với cái hosting. Do vậy là đây là tên miền chính của hosting này. Do vậy nó sẽ luôn luôn nằm ở trong mục public HTML. Đấy, thì anh chị chọn vào mục public này, HTML này. Thì anh chị sẽ thấy một loạt những cái file bộ nguồn WordPress ở trong đây của chúng ta. Tất cả các dữ liệu của chúng ta ở trong này.
Và nếu như anh chị có những chèn thêm những cái tên miền khác, vì cái hosting này nó cho chúng ta chèn thêm các cái tên miền khác, tức là những cái website khác nữa, thì ví dụ mà có những cái tên miền đó ở bên ngoài này thì anh chị nhớ chọn vào những cái tên miền đó để chúng ta chỉnh đúng cái website của chúng ta nhé. Thì như vậy thì chúng ta thấy là cái website nó báo lỗi ở cái file wp config, thì chúng ta phải chọn vào đúng cái file đó anh chị nhá. Đây chính là file wp config này .php này, chúng ta kích vào vì lúc nãy là chúng ta sửa ở đây mà, đúng không ạ? Thì chúng ta chọn edit rồi, sau đó chọn edit. Đây thì nó ở dòng 2, dòng 2 chính là chỗ này là dòng 2 này. Đấy, dòng 2 này. Thì cái này là do là lúc em cài cái chức năng là mem cache, tức là tăng bộ nhớ RAM cho website của chúng ta để nó giúp tăng tốc website. Thì do nó sai nên là chúng ta phải chỉnh lại nhé. Chúng ta chỉnh lại cái đoạn này là ok nha anh chị nhá. Rất đơn giản thôi chứ không có gì cả. Thì chúng ta sẽ lại vào website bình thường. Thì bây giờ chúng ta hãy copy. Bây giờ anh chị hãy copy nhé. Copy một cái đoạn code này cho em. Em sẽ để cái đoạn code này nó ở đây nhá. Code mem cache. Đó. Thì em sẽ để cái đoạn code này ở bên dưới cái, tức là có một cái bài viết có cái đoạn code này ở bên dưới phần mô tả cho anh chị em chúng ta nhé. Thì chúng ta sẽ copy vào đây. Đó. Chúng ta sẽ, anh chị khi mà sửa anh chị lấy về nhá, thì chúng ta lấy cái đường dẫn, chúng ta phải chỉnh sửa cái đường dẫn ở trong phần này. Anh chị nào mà cài cái mem cache thì anh chị sẽ chọn vào cái phần software này. Đấy, sau đó chọn server application manager này. Sau đó chúng ta copy cái đường dẫn này. Đúng không? Đây là cái đường dẫn của mem cache, chúng ta thay thế nó vào đây. Đó. Sao cho nó chuẩn nhá anh chị nhá. Sau đó chúng ta copy nhá. Anh chị lưu nó lại này. Lưu file text đó lại. Và chúng ta sửa thay thế cái đoạn code này. Đúng không? Thay thế cái đoạn code này nhá. Đấy. Và chúng ta ấn save. Đó, chúng ta ấn save. Và bây giờ chúng ta sẽ vào website xem sao. Anh chị sẽ thấy là cái lỗi nó sẽ hết nha anh chị nhá. Đó, anh chị thấy không? Là như vậy thì cái website của chúng ta là đã được vào lại bình thường anh chị nhá. Thì như vậy thì trong cái video mà đây http error thì nó không phải lỗi như thế nha anh chị nhé. Nó có rất nhiều cái trường hợp. Thì anh chị mà khi chúng ta thay đổi bất cứ một cái gì, ví dụ như anh chị cài cái mem cache cho cái website của chúng ta, thì chúng ta xử lý bằng cái video em đang chia sẻ đây. Còn nếu như anh chị mà cài tiện ích sau đó nó dẫn đến cái lỗi http error 500 này, thì anh chị sử dụng cái video này giúp em chun nhé. Thì tất cả đều có cập nhật ở Gatiki, thì anh chị xem giúp em chun. Đấy, còn riêng về hosting thì anh chị dùng Hawkahot là cực kỳ tuyệt vời, vì em giới thiệu qua một chút nhé. Anh chị đánh cái hosting giá rẻ này. Thì cái hosting này em cũng đã tư vấn khá là chi tiết rồi cho anh chị em rồi. Thì tức là nó có những ưu điểm như sau. Thứ nhất là hosting giá rẻ, nếu mua 2 năm anh chị chỉ có 2,99 đô. Đấy, còn có nhiều khuyến mãi giảm giá lên đến 40% khi mua. Đặc biệt là có mã giảm giá 30% trọn đời. Tức là khi mà mua thì anh chị sẽ được gì? Gia hạn cũng được giảm giá 30%. Như vậy tiết kiệm chi phí cho chúng ta rất là nhiều. Tính ra một năm chưa tới 1 triệu tiền hosting, đúng không ạ? Mà tốc độ thì rất là trâu bò luôn. Anh chị hoàn toàn yên tâm, bởi vì là Gatiki dùng rất là lâu rồi, gần chục năm nay rồi mà vẫn cứ ok, thì anh chị cứ yên tâm dùng. Thứ hai nữa là tốc độ hosting cực kỳ trâu bò này, cho khách hàng của anh chị tìm thông tin nhanh, vì nó lưu trữ gần Việt Nam, đó là ở Singapore và Hồng Kông. Và đặc biệt là có sự hỗ trợ của mem cache server giúp xóa bộ nhớ cache cực nhanh, tăng tốc độ website. Tức là cái mà anh chị em mình vừa lại sửa đấy. Và thứ ba là khi có sự cố đứt cáp quang trên biển thì hosting Hawkahot này vẫn có một đường bộ hoàn toàn yên tâm, không bị gián đoạn hoặc mất đường truyền. Thứ tư là thêm một ưu điểm nữa là nó còn cho anh chị chèn nhiều tên miền, xây dựng nhiều cơ sở dữ liệu, nhiều website không giới hạn. Dung lượng lưu trữ lên tới 10GB, gói mà Gatiki đang dùng cho nhiều website trên cùng hệ thống. Đặc biệt nữa là cấp chứng chỉ SSL bảo mật tên miền cho website của chúng ta hoàn toàn miễn phí. Và thêm một cái nữa là bảo mật yên tâm cho anh chị khi làm website. Vậy thì anh chị thấy là em cũng có để một cái đường link ở đây.
thì anh chị có thể kích vào ủng hộ để mua cái hosting ở trên này nha anh chị nhé, và tên miền. Thì khi anh chị kích vào, anh chị thấy là đây cái gói mà em Chun đang dùng cái này, em mua một lần 25 luôn. Đấy. Thì anh chị thấy là nó có dung lượng 10 bộ lưu trữ là dung lượng là 10 GB này. SSD thì anh chị thấy là ngày xưa là HDD nhưng bây giờ là SSD thì tốc độ nó rất là mạnh. Tốc độ đường truyền nó sẽ nhanh hơn, trích xuất dữ liệu sẽ nhanh hơn. Còn tất cả là băng thông là không giới hạn này, đa cơ sở dữ liệu không giới hạn, tên miền chèn không giới hạn, rồi là chứng chỉ bảo mật này, tên miền này, SSL này miễn phí này. Đấy, rồi bộ mem cache này, đấy giúp tăng tốc độ cho website này, rất là tuyệt vời. Còn nếu anh chị làm nhiều thì dùng gói Professional này thì quá tuyệt vời, tất cả mọi thứ đều không giới hạn hết, tức là chúng ta up dung lượng nên quá thoải mái. Tính ra nó vẫn rẻ đúng không anh chị? Đấy, thì hy vọng rằng là anh chị và các bạn là thông qua những cái chia sẻ đó có những cái lựa chọn và quyết định sáng suốt nha anh chị nhé. Đấy. Và anh chị có thể xem kỹ hơn ở trong cái hướng dẫn mua hosting này một cách chi tiết ở trên website của kênh Gatiki. Xin chào và hẹn gặp lại quý anh chị và các bạn trong các video tiếp theo. Để theo dõi tất cả các video bổ ích của Gatiki.com, các bạn vui lòng truy cập youtube.com, đánh từ khóa Gatiki và nhấp vào nút đăng ký. Hoặc bạn có thể truy cập vào website Gatiki.com. Tất cả những video mới nhất chúng tôi cập nhật sẽ được gửi tới email của các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều và rất mong các bạn sẽ luôn ủng hộ Gatiki.com. Chúc các bạn sẽ luôn thành công trong cuộc sống.